Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học, nối tiếp series Phật Pháp trong thời đại mới. Trong tập trước, Stephen Batchelor kể rằng ông rời tu viện để trở về đời thường, vì muốn hiểu Phật Pháp không phải như tôn giáo, mà như một nghệ thuật sống giữa đời. Và trong hành trình ấy, ông nhận ra rằng cốt lõi của toàn bộ lời dạy Đức Phật nằm trong 4 sự thật cao quý gọi là tứ diệu đế. Nhưng không phải như chúng ta vẫn thường hiểu. Đức Phật không dạy bọn chân lý để tin theo. Ngài dạy bọn sự thật cần thực hành. Đây không phải là triết lý để chấp nhận, mà là bọn hướng đi để sống. Ông cho rằng, bản thân cụm từ tú diệu đệ trong tiếng gốc Pali không chỉ có nghĩa là chân lý, mà còn có nghĩa là sự thật được trải nghiệm, được chứng ngộ. Vì vậy, theo Stephen, Đức Phật không nói về bọn chân lý cần tin theo, mà nói về bọn sự thật để sống cùng, để thực hành, để chứng nghiệm. Thứ nhất là khổ đệ, đời là khổ. Nhưng Đức Phật không nói đời là khổ. Ngài chỉ nói có khổ đau. Và Ngài dạy hãy thấy rõ, ôm lấy và hiểu sâu khổ đau ấy. Chúng ta thường trốn tránh cái khổ, nhưng chính khi trốn, ta càng bị cái khổ bám chặt. Khi ta dừng lại, lặng nhìn nỗi đau trong mình, ta bắt đầu hiểu vì sao nó có mặt. Tivkitata. Chánh niệm bắt đầu từ việc dám nhìn thẳng vào kho, chứ không phải chạy trốn hay tìm cách thay thế nó. Thứ hai là tập đệ. Khổ đau có nguyên nhân, và nguyên nhân ấy không nằm ở bên ngoài, mà nằm trong lòng ham muốn, sự bám víu và ảo tưởng của chính ta. Nhưng thay vì nói, hãy tiêu diệt tham ái, thì hãy nhận ra và buông bỏ điều khiển ta khổ. Không phải buông bỏ bằng sức ép hay cưỡng chế, mà bằng sự hiểu biết. Bởi vì khi ta thấy rõ, điều ấy tự rơi rụng. Chúng ta không thể dập tắt lửa bằng lửa, chỉ có thể tắt nó bằng ánh sáng của hiểu biết. Thứ ba là diệt đệ. Diệt không phải là biến mất hay chấm dứt như hư vô. Diệt là sự lặng yên của cơn bão. Là khoảnh khắc khi tâm không còn bị kéo bởi tham sân si. Là khi ta cảm thấy một không gian rộng mở trong lòng. Bạn có thể cảm nhận Niết Bàn trong từng ngày sống. Khi một cơn giận tan đi, khi một nỗi lo buông xuống, khi bạn tha thứ được cho ai đó, ngay khoảnh khắc ấy, Niết Bàn đang hiện hữu. Thứ tư là đạo đệ, hay được gọi là bát chánh đạo. Ta hãy nhìn nó đơn giản hơn, nhưng sâu hơn. Đạo không phải là 8 điều để học thuộc, mà là cách ta sống từng ngày. Chia đạo thành 4 điều căn bản, mà Stephen gọi là 4 động từ của giác ngộ. Hiểu, buông, thầy và hành. Đây là một vòng tròn tỉnh thức. Khi ta nhận ra và hiểu cái khổ, ta bắt đầu buông. Khi buông, ta thấy an tĩnh. Và khi an tịnh, ta hành động đúng. Mỗi hành động lại gieo nhân mới, mở ra sự hiểu biết sâu hơn. Đó chính là bánh xe Pháp và nó vẫn quay trong từng người, từng hơi thở. Bạn sẽ thấy Phật Pháp không phải triết học, mà là con đường sống động, có thể thực hành ngay hôm nay. Đức Phật không trao cho chúng ta niềm tin. Ngài trao cho chúng ta một con đường để bước đi. Vì chánh niệm chính là con đường. Từ bi chính là ánh sáng. Và ngay trong đời này, Niết Bàn đang hiện hữu. Và khi chạm đến tận gốc rễ của khổ đau, còn thêm một sự thật nữa mà có lẽ trong mọi giáo lý của Đức Phật, vô ngã là điều khiến nhiều người bối rối nhất. Nếu không có tôi, thì ai đang nghe, ai đang tu, ai đang sống? Trong tập sau chúng ta sẽ tìm hiểu về vô ngã cùng Stephen Batchelor. Không có linh hồn bất tử, nhưng cũng không có gì hoàn toàn mất đi. Mọi thứ chỉ chuyển hóa như nước hóa hơi, như hạt giống nảy mầm thành cây. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.